Welcome to Kids Creation Garden. Chào các bạn nhỏ, hôm nay chúng ta cùng vẽ mẹ con nhà Cường nhé. Trước hết chúng ta vẽ khuôn mặt của Cường nè. Chúng ta vẽ 2 vòng tròn để vẽ mắt cho Cường. Sau đó chúng ta vẽ 3 vòng tròn nhỏ bên trong vòng tròn lớn. Sau đó chúng ta vẽ chiếc miệng Cường cho Cường và mũi của Cường. Chúng ta vẽ lông trên đỉnh đầu của Cường bằng những đường cong lớn nhỏ nối liên tiếp nhau. Đường cong lớn và nhỏ xen kẽ nhau. Chúng ta vẽ tai của Cường. Sau đó chúng ta cùng vẽ những đường cong để vẽ thân Cường nhé. Tiếp theo chúng ta sẽ vẽ 4 chân cho Cường. Chúng ta vẽ gương mặt nhỏ cho Cừu con. Sau đó chúng ta cùng vẽ 2 vòng tròn để vẽ mắt cho Cừu. Vẽ miệng và mũi cho Cừu. Tiếp theo chúng ta vẽ những đường cong nhỏ để vẽ lông trên đầu cho Cừu. Tiếp theo chúng ta vẽ tai. Và vẽ thân mình cho Cừu. Vẽ chân cho Cừu con giống như Cừu con đang tung tăng chạy.
cho cừu. Chúng ta vẽ cỏ lên tranh. Tiếp theo chúng ta dùng màu da để tô màu trong mặt, chân và tay của cừu. Chúng ta dùng màu trắng kem để tô cho lông cừu. Chúng ta sẽ dùng màu xanh lá cây để tô cỏ. Và chúng ta dùng màu nâu để tô cho cánh đồng. Tiếp theo các bạn dùng màu xanh để tô cho bầu trời nhé. Chúng ta dùng màu xanh nhạt hơn để điểm xuyết những màu sáng trên bầu trời. Chúng ta dùng keo nước trong để bôi lên phần lông cừu. Đó, chúng ta rắc kem tuyến màu kem lên lông cừu. Tác phẩm đã hoàn thành rồi. Cảm ơn các bạn nhỏ đã theo dõi. Các bạn bấm subscribe và like để theo dõi video tiếp theo nhé.